những người cả đời đi tìm bí quyết để được yêu thương và tôn trọng, nhưng đến cuối cùng mới nhận ra điều giữ con người ở lại với nhau không phải tiền bạc, địa vị hay tài giỏi hơn người, mà là cách ta cho đi, cách ta nói chuyện, cách ta đối xử với nhau và khả năng đặt mình vào nỗi lòng của người khác. Đức Phật đã chỉ dạy điều ấy từ hơn 2.000 năm trước qua 4 pháp rất giản dị nhưng có thể làm thay đổi cả một cuộc đời. Đó là cho đi bằng lòng chân thành, nói bằng lời từ ái, hành động mang lại lợi ích và sống bằng sự thấu cảm. 1. Bố thí, cho đi những gì mình có. Nhiều người nghĩ bố thí là phải có nhiều tiền, nhưng thật ra có những thứ quý hơn tiền rất nhiều. Đó là một sự lắng nghe, một lời động viên, một ánh mắt cảm thông, một khoảng thời gian dành cho người đang cô đơn. Mình từng thấy một cụ bà ngồi trước cửa nhà, mỗi chiều đều chờ con trai đi làm về. Con trai bà không thiếu tiền để chu cấp, nhưng điều bà cần chỉ là người con ngồi xuống bên cạnh, hỏi một câu: mẹ hôm nay có khỏe không? Chỉ một câu hỏi ấy có khi còn quý hơn cả triệu đồng. Có những người sống trong đủ đầy nhưng lại đói khát sự quan tâm. Có những người chỉ cần có ai đó chịu ngồi nghe mình nói là nước mắt đã chực rơi. Cho nên bố thí không nhất thiết là cho thứ mình dư, mà là cho đúng điều người khác đang cần. Đôi khi cho đi một nụ cười, cho đi sự nhẫn nại, cho đi sự bao dung lại chính là món quà lớn nhất. Và điều kỳ lạ là người biết cho đi thường là người giàu có nhất, giàu tình thương, giàu phước lành, giàu sự bình an trong tâm. 2. Ái ngữ, nói để người nghe không tổn thương. Có những vết thương không chảy máu nhưng đau rất lâu. Đó là những lời nói vô tâm, một câu chê bai, một lời chỉ trích, một câu nói trong lúc nóng giận, có khi theo người khác suốt nhiều năm. Mình từng thấy một người cha vì muốn con giỏi hơn nên thường xuyên nói: con chẳng làm được việc gì nên hồn. Người cha nghĩ mình đang dạy con, nhưng đứa trẻ ấy lớn lên với cảm giác mình vô dụng. Một câu nói có thể nâng đỡ một con người, nhưng cũng có thể khiến họ mất niềm tin vào bản thân. Đức Phật dạy lời nói phải chân thật, nhưng sự thật không nhất thiết phải nói bằng sự sắc bén. Sự thật có thể được nói bằng lòng từ bi. Hãy nói sao cho người nghe không tự ái, người nói không hối hận. Trước khi nói điều gì, hãy tự hỏi: lời này có cần thiết không? Lời này có làm người khác tổn thương không? Lời này có giúp mọi việc tốt hơn không? Nếu không, đôi khi im lặng lại là một dạng yêu thương. Lợi hành, làm việc gì cũng mang lại ích lợi. Có người giúp đỡ người khác nhưng rồi lại oán trách. Có người hy sinh quá nhiều đến mức chính mình kiệt sức. Đó không phải là lợi hành. Lợi hành là làm điều tốt bằng trí tuệ. Mình từng gặp một người bán hàng. Trước cửa quán luôn có bình nước miễn phí cho người qua đường. Không phải việc lớn lao, nhưng giữa ngày hè nóng nực, một ly nước ấy khiến nhiều người cảm thấy được quan tâm. Làm điều có ích không nhất thiết phải thay đổi thế giới. Chỉ cần ta đi qua đâu, nơi ấy bớt đi một chút phiền não. Ta gặp ai, người ấy nhận được thêm một chút thiện lành. Đó đã là lợi hành. Nhưng hãy nhớ, giúp người không có nghĩa là bỏ quên bản thân. Cho đi nhưng đừng khiến mình kiệt quệ. Giúp đỡ
nhưng đừng can thiệp vào cuộc đời người khác đến mức tạo thêm phiền não. Người có trí luôn biết giới hạn của sự giúp đỡ. 4. Đồng sự học cách đặt mình vào vị trí của người khác. Có một câu nói rất hay: mỗi người đều đang chiến đấu với một trận chiến mà ta không biết. Người hay nóng giận có thể đang chịu rất nhiều áp lực. Người ít nói có thể đang mang trong lòng những tổn thương. Người cư xử khó chịu có khi đang trải qua những ngày rất đau khổ. Mình từng thấy một cô thu ngân bị khách hàng quát mắng chỉ vì thanh toán chậm vài phút. Cô gái chỉ im lặng. Sau đó mới biết mẹ cô vừa nhập viện từ sáng. Có những lúc nếu đặt mình vào vị trí của người khác, ta sẽ bớt phán xét, bớt trách móc và học được cách cảm thông. Đồng sự không phải là đồng ý với tất cả mọi người, mà là hiểu rằng ai cũng có nỗi khổ riêng, ai cũng có những góc khuất trong tâm. Khi biết thấu cảm, ta sẽ nhẹ lòng hơn. Người khác cũng dễ mở lòng hơn. Muốn cuộc đời an vui, hãy tập cho đi nhiều hơn một chút, nói lời dịu dàng hơn một chút, làm điều có ích nhiều hơn một chút, và thấu cảm với nhau nhiều hơn một chút. Bởi sau cùng, điều còn ở lại trong lòng người khác không phải ta đã kiếm được bao nhiêu tiền, mà là ta đã yêu thương họ như thế nào, ta đã đối xử với họ bằng sự tử tế ra sao, và khi họ cần, ta có mặt bằng một trái tim hiểu và thương hay không. Mỗi người đều đang mang trong lòng một câu chuyện riêng. Nếu bạn đang có một nỗi niềm trong gia đình, một áp lực trong công việc, hay một mối quan hệ khiến bạn day dứt, đừng giữ một mình. Hãy để lại câu chuyện của bạn ở phần bình luận. Biết đâu, từ góc nhìn của Phật Pháp và sự sẻ chia của mọi người, chúng ta sẽ cùng tìm thấy một con đường nhẹ nhàng hơn cho tâm mình, giữa những bộn bề của cuộc sống, giữa những lo toan, áp lực và những điều chưa như ý. Bạn đã sẵn sàng dành cho mình vài phút bình yên chưa? Bạn đã sẵn sàng ngồi xuống, buông những suy nghĩ đang chất chứa trong lòng, nhẹ nhàng trở về với hơi thở? Chỉ vài phút thôi, không cần cố gắng trở thành ai khác, không cần giải quyết hết mọi vấn đề của cuộc đời. Chỉ cần ngồi yên, lắng lòng và để câu Phật hiệu đưa tâm mình trở về với sự an tĩnh.